Lúc này, sư phụ tôi và ông Trương cùng nhìn về phía lão giả tóc bạc. Lão Lý, sao lại làm ầm lên như vậy? Nửa thành Yến Bắc đều nghe thấy đấy. Lão giả kia thở dài, đáp, tổng giám đốc Thiệu, tôi cũng hết cách rồi. Đám người phái Côn Luân này quá đáng lắm, chúng không chỉ kéo đến tận cửa nhà tôi mà còn muốn lấy mạng đồ đệ tôi đành phải ra mặt dạy dỗ bọn họ một trận rồi. Sư phụ của tôi rất khách sáo với ông già họ Thiệu kia. Ông nội Trương vội vàng gật đầu chào hỏi ông ta, còn Kim Tinh Nguyên đứng ở đó nhìn mà không nói lời nào. Dù sao trước đây chúng tôi đã có hiểm khích, tên này còn từng ra tay với ông nội Trương. Lúc này, Trần Cửu Sinh vẫn tiếp tục nói rằng phái Côn Luân của chúng tôi được lệnh cao tầng phái tới để bắt giữ tà tu Ngô Kiệt. Các người dựa vào đâu mà bắt chúng tôi? Đây là lãnh thổ Yến Bắc. Bất kỳ môn phái nào vào Yến Bắc chỉ cần từ 10 người trở lên đều phải báo cáo. Các người không chỉ không báo cáo mà còn đánh nhau ầm ĩ ở Yến Bắc, còn phép tắc gì nữa không? Không bắt các người thì bắt ai? Tà tu Ngô Kiệt mang theo huyết cầu, lại còn có quan hệ với Lý Thần Vĩ, con gái giáo chủ Bái Hỏa giáo. Sao các người không bắt hắn? Huyết cầu thì sao? Đó là do đội điều tra đặc biệt phát cho hắn. Hắn có liên hệ với Lý Thần Vĩ của Bái Hỏa giáo, bởi vì hắn là gián điệp của đội điều tra đặc biệt. Còn vấn đề gì nữa không? Vừa dứt lời, Trần Cửu Sinh lập tức á khẩu, không nói được gì. Đường Thiếu Ninh nhanh chóng dùng dây trói những người của phái Côn Luân lại, sau đó còn đá tôi một cái, đồ chuyên gây họa. Chú Đường, chú oan cho cháu rồi, cháu chỉ đang gánh tội thay cho ông họ La kia thôi mà. Các cậu, đừng ai nói ai nữa. Không có ai là người an phận cả, giờ các cậu gây họa ngày càng quá đáng rồi. Chú Đường, mấy người phái Côn Luân này, chú định xử lý họ thế nào? Còn xử lý thế nào nữa? Đương nhiên là để trưởng giáo của họ đến đón họ về, viết cam kết không được tới Yến Bắc gây chuyện nữa, còn phải hứa sau này không làm khó chú. Sao chú tới muộn thế? Cháu là người báo tin đầu tiên mà, thằng nhóc cậu. Tôi thổi còi gọi người không mất thời gian chắc, lần này không chỉ cần người của đội điều tra đặc biệt mà còn cần cả những tay súng bắn tỉa phục kích trên mái nhà, phải xin lệnh đặc biệt mới điều động được. Thằng nhóc cậu còn dám phàn nàn à? Cháu nào dám phàn nàn chú Đường, ngoài sư phụ cháu ra, chú là người thân nhất với cháu. Lúc này, tôi nhìn về phía người tên Thiệu tổng kia một cái, hỏi, chú Đường, người tên Thiệu tổng kia là ai thế? Trông có vẻ rất lợi hại. Nhỏ tiếng thôi, người đó lợi hại thật đấy. Ông ấy là người đứng đầu đội điều tra đặc biệt Hoa Hạ, ngay cả tôi cũng chỉ là lính dưới quyền của ông ấy. Chỉ có ông ấy mới có quyền điều động những tay súng bắn tỉa kia. Thằng nhóc cậu, mặt mũi cũng lớn thật đấy. Tôi chỉ gật đầu mà không hiểu rõ lắm, trong lòng nghĩ, ngay cả người đứng đầu đội điều tra đặc biệt cũng khách sáo với sư phụ tôi như thế, xem ra thân phận của sư phụ tôi không đơn giản. Nhưng đúng lúc này, tôi chợt nhớ ra, chú Đường, chị Hoa và chú Hổ của Vạn La Tông cũng bị người phái Côn Luân bắt đi. Họ đang ở đâu rồi? Yên tâm, đội điều tra đặc biệt đã cử người qua đó rồi. Khi tôi vừa bước vào cửa, đã nhận được điện thoại, bên đó đã bắt được 2 người của phái Côn Luân. Một lát nữa, chú Hổ chắc sẽ trở về. Nghe vậy, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Đúng lúc này, Thiệu tổng đi tới bên cạnh tôi, hơi dừng lại một chút, nhìn tôi, lập tức, tôi hơi bối rối. Hóa ra thật sự 3 thế lực lớn có thể dễ dàng khống chế Côn Luân và có thể tùy ý thao túng Côn Luân. Sau một trận chiến, các cao thủ của đội đặc nhiệm cũng đến, họ trực tiếp bắt giữ những đạo sĩ của phái Côn Luân. Hơn nữa, trong số đó còn có một người là thủ lĩnh của đội đặc nhiệm Hoa Hạ. Lúc này, vị thiếu gia kia bước tới bên cạnh tôi và nói, lão Lý, đây chính là đồ đệ của ông, Ngô Kiệt phải không? Quả nhiên là anh hùng xuất thiếu niên, tương lai tiền đồ rộng mở vô hạn. Không dám nhận, không dám nhận, thiếu tổng quá khen rồi. Thằng nhóc này ngoài gây chuyện ra thì chẳng làm được gì cả, thật khiến ngài chê cười rồi. Còn đứng đó làm gì? Mau chào hỏi đi. Vãn bối Ngô Kiệt, bái kiến tiền bối, đa tạ tiền bối đã ra tay giúp đỡ. Trong lòng thì tôi nghĩ, đây cũng là một nhân vật lớn, biết đâu sau này có thể nhờ vả được. Người trẻ tuổi, cố gắng lên, tương lai hãy cống hiến nhiều hơn cho triều đình. Đất nước cần những nhân tài trẻ trung và có năng lực như cậu. Đa tạ tiền bối đã khen ngợi, nhưng tôi nghe ra ý trong lời nói, hình như họ thật sự muốn tôi gia nhập đội đặc nhiệm. Tôi chỉ là một thành viên danh nghĩa thôi mà. Nghĩ là vậy nhưng tôi cũng không dám nói ra. Sau đó, vị thiếu tổng kia cùng Kim Tinh Nguyên quay người rời đi. Tại đại sảnh của Vạn của Tứ Hợp Viện, ông nội Trương và những người khác cũng rời đi. Bây giờ, trong sân chỉ còn lại cảnh hoang tàn đổ nát, ngay cả bức tường cũng bị phá hủy. Những thứ đó đều là vật trăm năm tuổi. Tôi vội vàng nói với sư phụ, sáng mai con sẽ gọi đội thi công đến, sửa lại tất cả đồ đạc bị hư hại trong sân, đảm bảo sẽ khôi phục y như cũ. Nhưng lúc này, lão sư phụ trừng mắt giận dữ, cầm ngay chiếc giày vải cũ lên định ném vào tôi. Đúng lúc đó, chú Hổ liền quay lại, thiếu gia, nhìn xem ai đến này. Tôi quay đầu lại, thấy chú Hổ dẫn theo Hoa tỷ và quản gia Kim bước vào. Quản gia Kim dường như đã tiểu tụy hơn nhiều so với vài năm trước, nhưng vẫn giữ phong thái của một người quyền quý. Thấy vậy, sư phụ tôi mới không lập tức đánh tôi nữa. Tôi vội vàng chạy đến bên chú Hổ, chú không sao chứ? Không sao, chỉ là bị giữ lại ở chỗ của Hoa muội, uống một chén trà thôi. Vãn bối là Kim Mãn Ý, quản gia của Vạn La Tông, bái kiến tiền bối Lý lão và Bát gia. Đối mặt với Kim đại quản gia của Vạn La Tông, sư phụ tôi cũng không có gì để nói, chỉ khẽ gật đầu, rồi cùng Bát gia đi về nhà ông nội Trương. Sau khi họ rời đi, tôi mới hỏi Kim đại quản gia, sao ngài lại đến đây? Tôi và thiếu gia Ngô quen biết đã lâu, nhưng chưa có dịp đến thăm hỏi, lần này đặc biệt đến đây thăm thiếu gia.
và cũng có một số chuyện muốn nói với thiếu gia Ngô. Thiếu gia Ngô, việc lần này phái Côn Luân đến gây phiền phức cho cậu. Vạn La Tông của chúng tôi tuyệt đối không liên quan, tôi đã dặn dò người dưới quyền, tuyệt đối không được tiết lộ bất kỳ thông tin nào về cậu. Tôi cũng không biết bọn chúng làm cách nào mà tìm ra cậu. Tận phía Bắc Yến, nghe ông ấy nói vậy, tôi mới hiểu được lý do ông đến đây. Hóa ra ông ấy lo tôi nghi ngờ, nghĩ rằng Vạn La Tông đã tiết lộ tung tích của tôi. Kim đại quản gia đã lo lắng quá rồi, chúng ta quen biết bao nhiêu năm nay, làm sao tôi có thể nghi ngờ ông phản bội tôi chứ? Tôi chưa từng nghĩ đến điều đó. Hơn nữa, chỉ riêng mối quan hệ giữa bác dâu và Hoa tỷ cũng đã đủ để đảm bảo rằng chuyện đó không thể xảy ra. Thiếu gia Ngô đã nói vậy, tôi cũng yên tâm rồi. Tôi lo lắng việc này sẽ ảnh hưởng đến mối quan hệ hợp tác sau này của chúng ta. Việc cậu bị người của phái Côn Luân chặn lại ở đường dây của chúng tôi tại Bắc Yến là vì những đạo sĩ Côn Luân đã đến đó để ép cung về tung tích chính xác của cậu. Hoa đường chủ không chịu nói, nhưng thật không may, họ lại vô tình đụng trúng cậu. Người ngoài nhìn vào lại nghĩ rằng Vạn La Tông chúng tôi đã liên thủ với phái Côn Luân để giăng bẫy thiếu gia Ngô. Vì vậy tôi nhất định phải đích thân đến để làm rõ chuyện này với cậu. Kim đại quản gia, việc này đừng nhắc lại nữa, tôi hoàn toàn tin tưởng ông. Sau khi nói rõ chuyện này, chúng tôi hàn huyên một chút, rồi Kim đại quản gia cùng Hoa tỷ rời đi. Không ngờ Kim đại quản gia vừa mới rời đi, sư phụ và Bát gia đã quay lại ngay sau đó. Thằng nhóc, chúng ta vẫn chưa tính xong nợ đâu. Vừa rồi có người nể mặt ngươi nên ta chưa xử lý, bây giờ không còn ai nữa, chúng ta phải tính toán cho rõ ràng. Sư phụ, người còn muốn tính toán gì với con nữa? Lần trước con bị người ta lừa mất một khoản, còn chưa kịp tính sổ với người đây này, ngươi dám cãi lại cả tao sao? Ta nuôi ngươi lớn thế này, truyền dạy cho ngươi bao nhiêu bản lĩnh, chỉ tiêu tốn một chút tiền mà ngươi đã kêu ca. Hôm nay, phái Côn Luân kéo cả một đám lớn nhỏ đến tận cửa nhà chúng ta, nếu hôm nay ta không dạy dỗ ngươi một trận ra trò, ngươi sẽ không biết trời cao đất dày là gì. Sư phụ, con sai rồi, lần sau con không dám nữa. Thực ra lần này không phải do con gây họa, tất cả là do La Chỉ Văn làm. Vậy chuyện ngươi dùng huyết cầu để hấp thụ tu vi của thần tử cũng như công phu của hạ phu tử, ngươi nghĩ sao? Lần trước khi ta rời đi, ta đã căn dặn ngươi kỹ lưỡng, tuyệt đối không được sử dụng huyết cầu trước mặt đệ tử các môn phái danh môn chính phái, kẻo rước họa vào thân. Vậy mà ngươi coi lời ta nói như gió thoảng bên tai đúng không? Nói xong, lão sư phụ liền cầm cây roi quất thẳng vào mông tôi. Nửa tiếng sau, tôi đau đến phát khóc, nhưng điều khiến tôi khó hiểu là sau khi đánh tôi xong, lần này lão sư phụ lại không vội rời đi, điều đó khiến tôi càng thêm cảnh giác. Tôi đoán rằng lão chưa chịu đi, có lẽ là vì chưa đạt được mục đích nào đó, nếu không, có lẽ lão đã biến mất từ lâu rồi. Suốt mấy ngày nay, tôi thấy lão sư phụ cứ đi loanh quanh khắp nơi, không biết đang âm mưu chuyện gì. Tôi giả vờ như không thấy. Một tuần sau, lão sư phụ không nhịn được nữa, liền gọi tôi vào phòng. Lão hỏi tôi, trong thời gian ta đi vắng, tu vi của ngươi có tiến bộ gì không? Sư phụ, con tiến bộ nhiều lắm. Huyền Chân Vũ Nguyên Cung đã gần đạt đến tầng thứ 3 rồi. Hàn Băng, Cửu Kiếm đã bắt đầu tu luyện đến kiếm tuyệt thứ 5 rồi. Tất cả đều nhờ sư phụ dạy dỗ tốt. Gần đây con làm ăn có thuận lợi không? Sư phụ, con chẳng kiếm được bao nhiêu cả, toàn gây chuyện bên ngoài thôi, không có thời gian để làm ăn. Đệ tử cũng nghèo lắm, chỉ sợ lão già này lại nhắm đến số tiền ít ỏi của con. Hảo Đồ Nhi à, sư phụ đâu có đòi tiền của con đâu. Đừng kích động vậy chứ, sư phụ không phải loại người tham tiền đâu. Trong lòng thầm nghĩ, đúng, ngài đâu có tham chút nào, nhưng mấy năm qua, ngài cũng lừa con mất 2 cái mục tiêu nhỏ rồi đấy. Lão già thở dài rồi nói, Tiểu Kiệt à, lần sau gặp lại, chắc phải đợi đến lần con độ kiếp tiếp theo rồi. Sư phụ còn có chút việc phải làm, con phải tự chăm sóc mình cho tốt. Bây giờ thù địch của con ngày càng nhiều, đi lại giang hồ nhất định phải cực kỳ cẩn thận. Nghe sư phụ dặn dò như vậy, trong lòng con cảm thấy rất cảm động. Sư phụ, thực ra dạo này con cũng dành dụm được 3-4 triệu, ngài cầm đi nhé, coi như vốn làm ăn đi. Không cần đâu, con cứ giữ lại mà tiêu, những gì sư phụ cần làm thì đã làm xong rồi, giờ cũng không cần dùng tiền làm gì nữa. Lão già đứng dậy, vất tay nói, thấy con mọi thứ đều tốt, sư phụ yên tâm rồi, ta đi đây, lần sau gặp lại khi con độ kiếp nhé. Nói rồi, bóng dáng ông ta chợt lóe lên, biến mất không còn tung tích. Thấy ông ta cứ thế rời đi, con cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm, nhưng trong lòng vẫn cảm thấy hơi khó tin, không lấy một xu. Điều này không giống phong cách của ông ấy chút nào, nhưng điều con không ngờ tới là, sáng hôm sau khi con thức dậy, phát hiện Long Hổ Kình trên người đã biến mất, trên bàn trong phòng ngủ còn để lại một mảnh giấy. Này Đồ Nhi, chuyển 70 triệu vào tài khoản này đi, rồi ta sẽ nói cho con biết Long Hổ Kình của con đang ở đâu. Nhìn thấy tờ giấy trên bàn, trước mắt tôi tối sầm lại, chút nữa thì ngất xỉu. Trước đây thì còn lén lấy của tôi, bây giờ thì trực tiếp cướp luôn. Tôi thật sự muốn báo cảnh sát, mà bên trong Long Hổ Kình có Thiên Cương Ấn La Bàn, Thánh Tả Kiếm của tôi, cùng rất nhiều thứ quan trọng khác. Nếu mất Long Hổ Kình, tôi chẳng làm được gì cả, chứ đừng nói đến chuyện làm ăn. Lão ta thật sự biết rõ điểm yếu của tôi. Sau đó tôi đưa tờ giấy cho chú dâu xem, chú ấy suýt chút nữa thì ói máu. Trời đất ơi, đây là tiền sính lễ cưới vợ của tôi mà, nhưng tôi cũng không có cách nào khác, đành phải gửi một lá bùa truyền âm cho Nguyên Không, bảo hắn nhanh chóng chuyển tiền cho tôi. Chẳng bao lâu sau,
Nguyên không gửi đến 60 triệu, còn tôi và chú dâu gộp lại cũng chỉ có 5 triệu, không còn cách nào khác, tôi đành vay thêm 5 triệu từ Tiểu Béo để bù vào số tiền còn thiếu, nhưng tôi vẫn không cam lòng, liền chạy đi hỏi Bát Gia xem có phải ông ấy giữ nó không, nhưng Bát Gia lập tức từ chối. Tiểu Kiệt, lần sau đừng vùng vẫy nữa, ngoan ngoãn giao ra đi. Lão Lý mưu mô lắm, cậu không phải đối thủ của ông ta đâu. Không được, tôi không tin điều đó, lần sau mà ông ta quay lại, tôi nhất định phải giấu hết mọi thứ thật kỹ. Tiền vẫn được gửi cho Nguyên không? Sau khi tôi chuyển đủ 70 triệu, vừa về đến nhà thì thấy Đường Thượng Ninh đã ngồi đợi sẵn. Đường thúc, sao ngài lại đến đây? Chiều nay sư phụ con tìm ta, bảo ta giao thứ này cho con. Nói rồi, Đường Thượng Ninh đưa cho tôi một cái hộp, tôi mở ra xem, bên trong chính là long hổ kình của tôi. Lão già này thật sự quá thâm hiểm, không chỉ cướp đoạt mà còn đánh thẳng vào lòng tôi. Tôi vốn tự tin mình mưu mẹo vô song, nhưng trước mặt lão cáo già này, tôi vẫn luôn bị lừa gạt hết lần này đến lần khác, chưa bao giờ chiếm được thế thượng phong. Giờ thì tốt rồi, người tôi không có một đồng nào, lại còn mang nợ 5 triệu ngoài kia, nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Sau đó, tôi vội vàng bảo chú dâu liên hệ với đối tác, đừng nói đến 300.000, dù là công việc phong thủy 100.000 tôi cũng nhận. Sau khi lão già đi một tuần, cuối cùng tôi cũng tích góp được một ít tiền, không ngờ lại nhận được cuộc gọi từ Đường Thượng Ninh. Tiểu Kiệt, mau đến đây, ở Lộc có chuyện kỳ lạ xảy ra, mau giúp đỡ đi. Nếu thấy cái hang kỳ lạ thì đừng vào bừa, vì trong đó có thể có các loài sinh vật tiền sử. Đường Thượng Ninh trực tiếp gọi điện, bảo tôi đến Lộc giúp đỡ. Đường thúc, chuyện gì vậy? Có thể tiết lộ cho tôi một chút không? Đừng hỏi nhiều, hiện tại tôi không có thời gian giải thích, đến nơi rồi nói sau, ra đến ga sẽ có người đón anh, đưa anh đến đây. Nói xong, Đường Thượng Ninh cúp máy, tôi đã nói mà. Đường Thượng Ninh giúp đỡ, không phải là vô ích, quả nhiên công việc lại tìm đến. Về chuyện của nhóm đặc biệt, tôi cũng có chút hiểu biết. Những sự kiện linh dị thông thường là do nhóm đặc biệt địa phương xử lý, nếu không giải quyết được sẽ báo lên tỉnh, nếu tỉnh không xử lý được, mới đến Đường Thượng Ninh, vì Đường Thượng Ninh đã đi rồi, chắc chắn không phải vụ nhỏ. Lúc đó tôi cũng không do dự, bảo chú dâu đặt vé xe cho hai người, chúng tôi trực tiếp đến thành phố Thái An. Chiều hôm đó, tôi và Tiểu Béo đã đến nơi, rất nhanh chúng tôi gặp được thư ký của Đường Thượng Ninh, Tiểu Vương. Sau đó, anh ta đưa chúng tôi đến hiện trường. Trên đường đi không có gì làm, bỗng dưng tôi nghĩ đến lão đạo sĩ Lôi Thôi kia. Tôi bị người của phái Côn Lôn truy sát, đều là vì thằng nhóc đó muốn cứu yêu nữ của giáo phái Bái Hỏa. Giờ thì 70 triệu của tôi đều bị lão già kia lừa hết, hắn phải chịu trách nhiệm. Vậy là tôi gửi một tin nhắn cho lão đạo sĩ Lôi Thôi. Lão La, người của đại hành đường phái Côn Luân đã tìm đến, tứ hợp viện bị đập phá, lông của Bát Gia bị nhổ sạch, tôi bị đánh trọng thương, anh em còn muốn gặp anh lần cuối thì đến đây đi. Không ngờ một lát sau, điện thoại của Tiểu Béo vang lên. Tiểu Kiệt, Lỗ lão Lục hỏi tôi là anh đã tắm chưa. Tiểu Béo, anh cứ bảo cậu ta rằng tôi sắp bị đánh chết rồi. Chưa đầy nửa phút sau khi tin nhắn được gửi đi, điện thoại của tôi lại vang lên. Lão Lạ lập tức gọi trực tiếp đến. Tôi giả vờ yếu ớt nói, alo, là tôi, lão La đây à. Lão Lục, anh không thật sự bị người của phái Côn Luân truy sát chứ? Người của đại hành đường đã đến, tứ hợp viện bị đập phá, Bát Gia cũng bị thương không nhẹ, anh cứ đợi, ta sẽ qua ngay. Người của phái Côn Luân thật quá đáng, chúng ta về bàn cách xử lý bọn chúng, đừng đến. Tôi không ở Yến Bắc, bị thương nặng quá, giờ đang trên xe đi Hồng Diệp Cốc ở Lỗ Địa, tìm hai thần y chữa trị. Nếu anh thật sự quan tâm tôi, thì gửi cho tôi ít tiền đi. Tiền của tôi cũng bị người của phái Côn Luân cướp mất rồi. Lão Lục, đồ trời đánh, anh lại lừa tôi nữa. Anh nói người của phái Côn Luân xử anh, tôi tin, nhưng tuyệt đối không thể nào cướp tiền của anh. Tin hay không thì tùy, anh không tin thì tôi mặc kệ, không nói nữa, tôi mệt lắm. Tiểu Béo, đỡ tôi một chút, tôi muốn đi vệ sinh. Nói xong, tôi cúp máy. Không ngờ, chưa bao lâu sau khi cúp máy, điện thoại nhận được tin nhắn, thông báo tôi nhận được 1 triệu. Nhìn thấy con số 1 triệu, tôi cười rạng rỡ, đúng là bánh từ trên trời rơi xuống, khiến Lỗ lão Lục kẻ keo kiệt như vậy phải mở ví, thật không dễ dàng gì. Đoán chừng cậu ta cũng thấy áy náy, dù sao thì hồi trước để cứu Lý Thần Vĩ, chúng tôi đã bỏ ra không ít sức lực, số tiền này cũng đủ để trả hết nợ ngoài của Tiểu Béo. Sau 3 tiếng đi xe, chúng tôi đến một nơi núi non hùng vĩ, đến nơi đó vừa nhìn một cái, phát hiện ra chỗ chúng ta đang đứng bây giờ là bên cạnh một con đường cao tốc đang xây dựng, còn phía trước là một dãy núi trùng điệp. Nhóm đặc nhiệm đã phong tỏa khu vực này. Một lúc sau tôi mới thấy Đường Thượng Ninh. Chú Đường, lần này lại là chuyện lớn gì vậy? 3 ngày trước, một nhóm công nhân đang khoan đường hầm ở đây. Không biết vì sao, sau khi khoan được hơn 300 mét, công nhân trong đội bất ngờ tự nhiên biến mất trong đường hầm. Suốt 1 giờ không có động tĩnh gì, đội công nhân cử 2 người vào điều tra. Kết quả là cũng không ai trở ra. Lúc này, một người trung niên bên cạnh cũng nói thêm, sau khi sự việc xảy ra, ban đầu cử 7-8 người vào thăm dò tin tức, nhưng cũng không ai trở ra. Người vào đường hầm sống chết không rõ, ngay cả đội đặc nhiệm từ tỉnh đến cũng không có cách giải quyết, chỉ đành mời Đường Thượng đến đây. Không dùng chút công nghệ cao nào sao? Thả máy bay không người lái vào xem thử đi. Nói thừa, cách đó chúng tôi đã nghĩ từ lâu rồi, chỉ là tình hình trong đường hầm có chút đặc biệt. Bên trong nhiễu loạn tín hiệu, máy bay không người lái bay chưa đến 200 mét đã mất liên lạc, không nhìn thấy gì cả. Thế thì làm sao bây giờ? Chẳng lẽ phong tỏa đường hầm này, cho cao tốc đi đường vòng, khoan đường hầm từ chỗ khác? Nhưng trước đó đã có hơn 20 người vào đây, không thể bỏ mặc họ như vậy.
còn sống phải thấy người, chết phải thấy xác. Sự tồn tại của đội đặc nhiệm chúng tôi là để đi đến những nơi nguy hiểm, vì vậy vẫn cần có người vào điều tra. Chú Đường, không phải chú muốn cháu đi đấy chứ, chú thương cháu nhất mà, nếu cháu có chuyện gì, ông nội Trương và ông Bát nhất định sẽ xử chú. Cậu nhóc, cậu là phó đội trưởng đội đặc nhiệm Yến Bắc, gặp nguy hiểm, lãnh đạo phải tiên phong đi đầu. Cậu không đi thì ai đi, chẳng lẽ chỉ mình cháu đi thôi sao? Chắc chắn không phải chỉ mình cậu, sẽ có người của đội đặc nhiệm đi cùng. Yên tâm, nếu thật sự không trở ra được, đội đặc nhiệm sẽ gửi tiền trợ cấp đến nhà cậu. Chú Đường, trợ cấp bao nhiêu vậy? Chắc cũng phải vài trăm nghìn. Tôi tức đến muốn hộc máu, một mạng sống của tôi chỉ đáng giá vài trăm nghìn, còn không đủ tiền bao ơ khi tôi xem phong thủy cho nhà giàu. Chú Đường, lỗ địa có nhiều cao thủ như vậy, chú không mời vài người đến hỗ trợ à? Có cao thủ đi cùng cũng được mà, cao thủ thì có đấy, nhưng họ còn đang trên đường đến, cậu cứ vào trước xem thử đi, không cần đi quá sâu. Trước tiên thu thập tư liệu ban đầu giúp chúng tôi, nếu gặp nguy hiểm chết người thì rút ra ngay. Được rồi, họ thật sự coi tôi là người của đội đặc nhiệm, không chút khách sáo gì cả. Nhiều người của đội đặc nhiệm nhìn tôi như vậy, tôi cũng không tiện từ chối, ngay lập tức gật đầu đồng ý. Được thôi, tôi đi, nhóc con. Lần trước tôi đã giúp cậu giải quyết những người phái Côn Lôn, lần này là lúc cậu trả ơn tôi rồi, làm tốt vào, đừng để chú Đường thất vọng. Nhìn thấy trời cũng đã tối, trước đó hơn 20 người đã vào mà không quay lại, đã 3 ngày trôi qua rồi. Nếu không cứu kịp, có khi họ đã mất mạng trong đường hầm. Sau đó, tôi chuẩn bị sơ qua, tôi, Tiểu Béo, cùng với 3 người của đội đặc nhiệm lập thành nhóm 5 người, xuất phát tiến vào đường hầm. Tôi nói với Tiểu Béo, cậu phải cẩn thận đấy, nếu gặp nguy hiểm thì chạy thật nhanh, đừng lo cho tôi, yên tâm, tôi chắc chắn sẽ chạy đầu tiên. Trong lúc nói chuyện, chúng tôi đã tiến vào phạm vi khoảng 10 mét trong miệng hầm, một luồng gió lạnh thổi qua, phía trước là bóng tối mịt mù, như một vực thẳm không đáy. Bên trong đường hầm vô cùng yên tĩnh đến mức chỉ nghe được tiếng bước chân của chúng tôi và cả tiếng nhịp tim. 5 người chúng tôi cẩn thận tiến về phía trước, đi được hơn 100 mét vẫn chưa có gì bất thường, chỉ là quá an tĩnh, chưa nói đến mấy người bọn họ, ngay cả tôi lúc này cũng cảm thấy hơi mất bình tĩnh. Trước đó nói rằng công nhân đã đào được hơn 300 mét thì gặp rắc rối, máy bay không người lái cũng mất tín hiệu ở 200 mét. Điều đó có nghĩa là trong khoảng 200 đến 300 mét có khả năng xảy ra vấn đề, đây cũng là nơi nguy hiểm nhất. Ban đầu tôi định thả Quỷ Linh ra để nó đi thăm dò phía trước giúp tôi, nhưng nghĩ kỹ lại tôi đã từ bỏ. Đường hầm này quá kỳ lạ, nếu Quỷ Linh bị mắc kẹt bên trong thì tổn thất sẽ rất lớn. Rất nhanh chúng tôi đã đến khu vực khoảng 200 mét trong đường hầm, bên cạnh còn có một chiếc máy xúc bỏ dở. Tôi lập tức gọi các anh em lại, phía trước có thể nguy hiểm, tiếp theo mọi người phải nghe theo lệnh của tôi, không ai được chạy lung tung, giữ khoảng cách trong phạm vi 3 mét quanh tôi. Vâng, đội trưởng Ngô, chúng tôi sẽ nghe theo anh. Sau đó, tôi nhanh chóng lấy thiên cương ấn ra, đề phòng nguy hiểm bất ngờ. Vòng qua chiếc máy xúc, chúng tôi lại tiến thêm 50-60 mét, phía trước vẫn tối đen như mực, cảm giác như không thấy điểm cuối. Khi tôi tiếp tục bước thêm vài bước nữa, đột nhiên, một tiếng cười khẽ, không biết từ đâu truyền đến, ngay lập tức, dây thần kinh của tôi căng thẳng, tiếng cười này không nam không nữ, hơi chói tai. Tôi quay lại nhìn mấy người phía sau. Ai cười vậy? 3 người đội đặc nhiệm đầy vẻ kinh hoàng, đều lắc đầu, nói không phải họ cười. Các cậu có nghe thấy tiếng cười không? Đội trưởng Ngô, chúng tôi thật sự không nghe thấy gì cả. Tôi cũng không nghe thấy. Tiểu Kiệt, cậu có phải quá căng thẳng rồi không? Chuyện này thật kỳ lạ, để đề phòng tôi đang gặp phải ảo giác. Tôi lấy miếng xương mỏng mà Kasan đưa cho, đặt dưới mũi, ngửi một chút, một mùi hôi thối xộc tới. Thật sự là một thứ không dễ chịu chút nào, nhưng ngay lập tức đầu óc tôi trở nên tỉnh táo. Vừa cất miếng xương đi, tôi lại nghe thấy một tiếng bụp phát ra từ phía sau. Lần này mọi người có nghe thấy không? Hình như là tiếng ai xì hơi. Ha ha, xin lỗi nhé, là tôi đấy, dạ dày tôi hơi yếu, lại còn đói nữa. Tiểu Béo, ông nội cậu đấy, có thể nghiêm túc một chút được không? Chúng ta đang làm việc nghiêm túc mà. Được, tôi sẽ cố nhìn. Sau đó, cả nhóm chúng tôi tiếp tục tiến lên, đi thêm hơn 10 mét, tiếng cười kỳ lạ đó lại vang lên từ phía trước, một đường hầm và núi kỳ quái, nơi hàng chục người biến mất chỉ trong một đêm, và còn phát ra những tiếng cười rợn người. Khi tôi dẫn Tiểu Béo cùng 3 người của đội đặc nhiệm vào điều tra, tôi lại nghe thấy một tiếng cười kỳ quái. Tôi quay lại nhìn họ lần nữa, họ có nghe thấy không? 3 người của đội đặc nhiệm vẫn lắc đầu, chỉ có Tiểu Béo nói, tôi nghe thấy rồi, giống như tiếng chim cú cười vậy. Có vẻ như những gì tôi nghe thấy không phải là ảo giác, điều này có thể liên quan đến sức mạnh tu vi của chúng tôi. Tôi và Tiểu Béo mạnh hơn một chút nên có thể nghe được những âm thanh đó, nhưng 3 người đội đặc nhiệm lại không nghe thấy gì. Đội trưởng Ngô, trong hầm này không phải có thứ quỷ quái gì lợi hại chứ? Có quỷ thì tốt quá, ít nhất tôi cũng không cảm thấy căng thẳng thế này. Mọi người bám sát theo tôi, tuyệt đối không hành động tùy tiện. Chúng tôi đã vào sâu 300 mét trong đường hầm, nhưng vẫn không thấy đáy, phía trước tối đen như mực. Sau đó, chúng tôi tiếp tục tiến lên, đi thêm khoảng 5-6 mét nữa. Đột nhiên, một cảm giác mệt mỏi ập đến, khiến tôi hơi buồn ngủ, giống như sức lực trong người bị hút cạn.
Tôi quay lại nhìn Tiểu Béo, anh ta cũng đang thở hổn hển, còn ba người thuộc tổ điều tra đặc biệt đó trông lại càng mệt mỏi hơn. Khi tôi đang thắc mắc chuyện gì đang xảy ra, bên trong đường hầm đột nhiên vang lên một loạt âm thanh hỗn loạn, có người đang khóc, có người đang cười, lại có người đang chửi rủa lớn tiếng, sau đó là một loạt tiếng khóc thét ghê rợn, một cảm giác chóng mặt vô cớ khiến mắt tôi trở nên mờ mịt. Tôi lập tức giơ hai tay làm một thủ ấn, miệng niệm một đoạn chú ngữ Minh Vương, nhưng còn chưa kịp niệm xong, tôi đã thấy ba người của tổ điều tra đặc biệt đó đột nhiên lao thẳng vào sâu trong đường hầm. Tôi lập tức hoảng sợ, nhanh chóng dùng thần thức lao ra ngăn trước mặt họ. Tôi vươn tay, bắt được hai người đang lao vào sâu trong đường hầm, nhưng vẫn có một người không kịp ngăn, lao vào trong. Điều đáng sợ hơn là Tiểu Béo, lúc này cũng cầm theo 8 cây búa tử kim, chạy thẳng về phía tôi, mắt cậu ấy đỏ ngầu. Nhìn tình hình đã bắt đầu vượt tầm kiểm soát, trong lòng tôi cũng trở nên căng thẳng, nhưng ngay lúc đó, bất ngờ, một bóng dáng của Kasan xuất hiện bên cạnh Tiểu Béo, còn chưa kịp để Tiểu Béo lao tới bên tôi, Kasan đã dùng một nhát chặt tay vào cổ Tiểu Béo, lập tức Tiểu Béo ngã xuống bất tỉnh. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tôi đâu có gọi Kasan tới tập hợp, sao cậu ấy lại đến đây? Rất nhanh, Kasan cũng lần lượt đánh ngất những người khác trong tổ điều tra đặc biệt. Tôi ngạc nhiên nhìn Kasan. Cậu thật sự là Kasan sao? Làm sao cậu tới đây được? Ngũ ca, chỗ này rất nguy hiểm, chúng ta ra ngoài rồi nói. Tôi gật đầu, không do dự nữa, biết rằng đây không phải nơi để nói chuyện, vì vậy tôi liền ngay lập tức để Ngụy Linh nhập vào cơ thể Tiểu Béo, cứu lấy cậu ấy. Cân nặng của cậu ấy tôi thật sự không muốn cõng ra ngoài, còn hai người thuộc tổ điều tra đặc biệt còn lại, tôi và Kasan mỗi người dìu một người. Khi chúng tôi đi được hơn 100 mét, trên con đường vừa đi vào, cảm giác mệt mỏi lập tức biến mất. Việc thở cũng không còn khó khăn như trước. Nhìn thấy Kasan, tôi luôn có một cảm giác an toàn tràn đầy. Kasan vừa bước nhanh về phía cửa hang, vừa nói, Ngũ ca, anh Lạc nói với tôi rằng anh bị người của đại hành đường phái Côn Luân truy đuổi, lại còn bị thương rất nặng, nên tôi qua đây xem anh thế nào. Tôi đi nhanh nên đến trước, chắc họ cũng sẽ đến ngay thôi. Sao anh lại chạy đến nơi này? Đừng nhắc nữa, tôi bị Đường thúc gọi đến đây. Tổ điều tra đặc biệt và đội thi công đã mất tích hơn 20 người ở đây. Tôi dẫn Tiểu Béo qua kiểm tra, suýt chút nữa thì trúng bẫy, nếu không nhờ cậu đến kịp, chắc tôi đã gặp rắc rối lớn rồi. Ngô ca, trong đường hầm này rốt cuộc có gì kỳ quái vậy? Lúc nãy khi tôi tới gần chỗ đó, trong lòng tôi cảm thấy rất khó chịu, cảm giác như có một nỗi kinh hoàng lớn đang ẩn giấu bên trong. Tôi cũng không biết, chẳng phải tôi đang định vào trong xem sao, nhưng lại có một người nữa mất tích trong hang động này. Đường hầm này không đơn giản, chúng ta phải quay về bàn bạc kỹ lưỡng. Trong lúc nói chuyện, hai chúng tôi dẫn theo những người khác đi tới cửa đường hầm. Đường Thượng Ninh và một nhóm người tổ điều tra đặc biệt đang chờ chúng tôi ở cửa hầm. Tiểu Kiệt, chuyện gì xảy ra vậy? Sao cả anh em tốt của cậu cũng tới đây? Các cậu đã đi đến đâu trong đường hầm này? Tôi thở dài một tiếng, kể lại sơ qua những gì chúng tôi gặp phải trong đường hầm. Nghe xong câu chuyện của tôi, Đường Thượng Ninh trông vô cùng ngơ ngác. Bây giờ phải làm sao đây? Chúng ta chính là ông chú của Hồ Lô tiểu tử đây, vào một đợt là mất một đợt. Nếu đường hầm này quái lạ như vậy, chi bằng chúng ta phong tỏa lối vào đường hầm này đi. Chúng ta cố gắng không để xảy ra thương vong không cần thiết nữa. Không được, còn nhiều mạng người như thế, nhỡ đâu họ vẫn còn sống. Nếu chúng ta phong tỏa đường hầm, thì họ sẽ thực sự bị nhốt chết bên trong. Ai trong các người có thể yên lòng? Vừa nghe đến đây, mọi người đều im lặng, không nói gì nữa. Đường Thượng Ninh trầm ngâm một lúc, đột nhiên nhìn về phía tôi. Tiểu Kiệt, mấy người bạn cáo già của cậu sắp đến chưa? Chú Đường, để cháu một mình gánh chịu là đủ rồi, chẳng lẽ chú còn muốn kéo họ vào hết sao? Không phải, các cậu cộng lại, ít nhất cũng có 10.000 từ mới, mánh khóe. Hơn nữa, phối hợp cũng rất ăn ý, nếu các cậu cùng vào thám hiểm, có thể sẽ biết được bên trong rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Chú Đường, cháu một mình đã nợ chú một món ân tình lớn rồi, cháu tự làm là được, kéo cả anh em cháu vào, điều đó không được, đừng từ chối sớm như vậy, nếu bên trong có đồ tốt tôi sẽ quyết định, tất cả đều thuộc về các cậu, thấy thế nào? Nghe thấy câu nói này, tôi lập tức do dự, người ta thường nói phú quý nằm trong hiểm nguy, đồ tốt nào dễ dàng lấy được như vậy? Trong cái hang đó, hoặc là có quỷ quái, hoặc là yêu quái lớn, nếu có yêu quái lớn thì càng tốt, bắt được nó, để bồi bổ cho vợ tôi, biết đâu có thể biến hóa ra thực thể hồ ly 8 đuôi. Tiểu Kiệt, cậu suy nghĩ kỹ đi, không cần vội trả lời tôi, đợi mấy anh em cậu đến đông đủ, các cậu có thể từ từ bàn bạc, sáng mai trả lời tôi cũng được. Nói xong, Đường Thiếu Ninh đã bảo người phong tỏa cửa hang một lần nữa, ở cửa hang còn để lại vài người của tổ đặc biệt trông coi. Sau đó, tôi vỗ nhẹ đánh thức Tiểu Béo. Tiểu Béo, cậu còn nhớ chuyện xảy ra trong đường hầm không? Nhớ chứ, tôi chỉ nhớ là khi đi sâu vào trong đường hầm, đột nhiên nghe thấy những âm thanh rất kỳ quái, giống như có rất nhiều người đang khóc, mà cũng như đang cười, sau đó cảm thấy vô cùng mệt mỏi, trong lòng rất sợ hãi, rồi sau đó tôi không nhớ gì nữa. Nghe xong lời của Tiểu Béo, tôi sững sờ, không biết trong đó rốt cuộc là thứ gì, suýt chút nữa cả đám chúng tôi bị quét sạch. Thôi thì đợi nhóm của Lão Lục đến đã rồi tính. Sau đó, chúng tôi ngồi ăn chút đồ trong lều gần đó, tôi cũng kể với Ca Sang về chuyện trước đây bị phái Côn Luân truy sát. Trong lúc nói chuyện, Tiểu Vương bước vào nói, trưởng nhóm Ngô, lát nữa có thể sẽ có người ngoài đến, họ sẽ cùng đến đường hầm xem xét. Mời ai thế? Có tăng nhân của chùa Linh Nham, đạo sĩ của Ngũ Liên Quan và cả người của Đài Miếu.
đại ca Bạch Trảm có đến không? Lần trước khi thu phục thủy quỷ, chúng ta đã thấy được thực lực của Bạch Trảm, nếu anh ấy có thể đến, thì vụ này coi như ổn thỏa rồi. Người đã đi mời rồi, nhưng tôi cũng không chắc anh ấy có đến hay không. Nói xong, Tiểu Vương rời đi. Khoảng hơn 1 tiếng sau, đột nhiên một đạo sĩ Lôi Thôi và Chỉ Lãng bước vào lều, ánh mắt chạm nhau. Đạo sĩ Lôi Thôi thấy tôi không sao, lập tức nổi giận, cầm kiếm gỗ đánh sấm lao đến. Lão Lục, mày dám lừa tao 1 triệu, ông đây giết chết mày. Lão Lục, nghe tôi giải thích đã, chuyện không như anh nghĩ đâu. Ngay sau đó, một tia sét giáng xuống người tôi, khiến toàn thân tôi tê dại. Tên này thực sự ra tay luôn. Lão La, anh dám đánh điện tôi sẽ không khách sáo với anh nữa. Được thôi, tôi muốn xem cậu không khách sáo kiểu gì, lừa tiền con gái nhà người ta, lại còn lừa gạt tình cảm của tôi. Hôm nay tôi sẽ xử lý cậu. Khi chúng tôi đang cãi nhau kịch liệt, đột nhiên có một giọng nói vang lên. Tôi bảo này, hai người dừng lại đi, vừa gặp mặt đã đánh nhau, kiếp trước chắc chắn là vợ chồng nhỏ, kiếp này lại trở thành oan gia. Người nói câu này chính là Cổ đại ca, anh ta dẫn Nguyên không tới. Cốc đại ca, anh phải làm chủ cho tôi. Thằng nhóc này nói bị phái Côn Luân đánh tàn phế, lừa tôi 1 triệu, bảo nó trả lại đây. Không phải tại thằng này cứ đòi cứu con yêu nữ, thì tôi đâu đến nỗi thảm thế này. Nếu không nhờ Bát Gia và Trương Gia Gia liều chết cứu, giờ các người còn chẳng thấy được xác tôi đâu. Tiểu Béo bên cạnh tôi vội vàng lên tiếng, đúng đấy, nếu không có Bát Gia và Trương Gia Gia, còn thêm lão ăn mày kia nữa. Sau đó Đường Thúc dẫn theo một nhóm cao thủ của tổ đặc biệt đến, chứ không thì tôi và Tiểu Kiệt cũng toi rồi. Nghe Tiểu Béo giải thích, đạo sĩ Lôi Thôi kia mới chịu ngừng gây sự. Bây giờ để trả ơn cứu mạng của Đường Thúc, tôi mới đến đây. Ý của ông ấy là muốn chúng ta đi vào trong xem rốt cuộc có gì, tiện thể cứu những người bị kẹt ở đó ra. Việc vất vả mà không được lợi lộc gì, lại chẳng có chút béo bở nào, tại sao lại bắt chúng ta đi? Lão Lục, anh có thể không đi mà. Đường Thúc nói rồi, trong đường hầm có thể có đồ tốt, chỉ cần lấy được thì là của chúng ta, không cần chia cho tổ đặc biệt. Nói thế thì chúng ta có thể thử xem, người ta nói phú quý nằm trong hiểm nguy, tôi vốn thích mạo hiểm. Vừa nói, cả nhóm chúng tôi rời khỏi lều, Tiểu Vương dẫn chúng tôi đến một lều khác. Trong lều đã chật kín người, nhưng tôi lại thấy một kẻ mà tôi cực kỳ ghét.